cả nhà hen. Thì hôm nay Yến sẽ chia sẻ mình cách cắm một cái bình hoa kết hợp giữa hoa laser với lại hoa đồng tiền hen, để cho những dịp đặc biệt, như đặc biệt là lễ Tết hoặc là ngày rằm, hoặc là nhà mình có đám giỗ thì mình cũng có thể áp dụng cái bình này. Rồi thì đầu tiên là Yến sẽ sử dụng một cái bình cao như thế này. Thì cái bình này là Yến có hai cái lỗ, rồi sau đó Yến đặt một cái dĩa lên để mà nó đừng có nhiễu nước xuống bàn thờ mình hen. Và Yến rề cái dây ni lông ở đây với lại hai cái thanh đây, Yến cắt hai cái phần thanh lá dừa, cái thân dừa ở đây Yến ràng chặt lại để mà không bị lật xốp. Thì hôm nay Yến có đọc một cái comment của một em trong nhóm, thì em nói rằng là chị ơi buồn ơi là buồn luôn, em cắm hoa đẹp ơi là đẹp, xong cái bị lật xốp rơi rớt hết trơn luôn, cho nên mình phải ràng xốp thật là kỹ ha, chứ nếu không là rơi ra nó rất là uổng. Rồi thì đầu tiên là Yến sẽ cắt lá dừa, đây. Rồi Yến cắt tạm đây ha, giờ Yến cắt đã. Với cái mẫu này thì mình cũng có thể áp dụng cho đám cưới luôn nha. Đây. Rồi. Bây giờ em sẽ chêm vô những cái đoạn ở chính giữa này ha. Thì cái cục xốp này là Yến sử dụng 2/3 cục xốp. Đây là cận cảnh ha.
ha. Vậy Yến sẽ nhắc lại, ở cái rìa ngoài cùng á, cái lần đầu tiên Yến cắm á là Yến cắm 5 cây đó. Cái dòng thứ hai là Yến sẽ cắm gọi là 2 cây ở đây, 2 cây xéo đây, 2 cây chính giữa đây, rồi 1 cây ở đây nữa, tổng cộng ở đây là tổng cộng là 10 cây rồi ha. Thì bây giờ Yến sẽ cắm tới đồng tiền. Rồi đây là đồng tiền. Yến sẽ đo 2 cây hai bên này. Rồi, tổng cộng Yến sử dụng là 38 bông hoa đồng tiền ha. Rồi bây giờ cái chỗ này nè, Yến bắt đầu điểm lá vô thì Yến sẽ sử dụng lá thiết mộc lan. Đầu tiên là Yến sẽ sử dụng lá thiết mộc lan ở phía dưới này. Thì nếu mà ngày Tết mà mình cắm cái bình hoa này á thì hoa ly dơn là cái hoa mà mình hay cắm vào dịp Tết rồi ha. Đồng tiền dịp Tết cắm đồng tiền thì có tiền. Rồi, Yến sử dụng là tổng cộng là 8 cái nhánh lá chiếc mộc lan ở đây ha. 8 là bát, bát là phát ha. Đó. Rồi, còn tiếp theo đó thì Yến sẽ sử dụng rồi Yến tiếp tục lấy cái lá chiếc mộc lan này Yến cắt thành đuôi cá. Thì đây là cách đuôi cá Yến sẽ gặp lại như thế này. Cắt như vậy ha. Là mình sẽ có một cái đuôi cá xinh xinh ha.
cắm để mình che cái xốp đi. Và mình cũng tận dụng hết cái phần lá lan này. Đó, mình coi chỗ nào trống thì mình cắm đệm thêm cái phần lá thiết mộc lan vô ha. Đây ha, đây là những cắt lá lan thành cái đuôi cá nè. Đó, mình nhìn từ xa vô làm coi như là đã che hết rồi. Tổng thể cái bình mình. Rồi chỗ này Yến sẽ đệm thêm một ít lá dừa nữa. Rồi, ngay chỗ này chỉ chọn là 5 lá dừa ha, tượng trưng cho ngũ phúc. Đó. Rồi, phía sau nếu như mà mình có điều kiện mà mình mua được cái lá cọ thì Yến sẽ sử dụng lá cọ để Yến che ha. Cọ này cọ lớn nè. Cọ này cọ lớn nè. Mình không cần cắt tỉa gì đó. Đó. Là mình đã che cái đít rồi. Ha. Là nhìn từ xa vô là không có thấy xốp mình, cả mặt trước cả mặt sau ha. Đó, rất là đơn giản. Thì mình đã có một cái bình hoa với tông vàng và đỏ để lên bàn thờ vào những dịp Tết, ngày rằm hoặc là đám giỗ, hoặc là bình này mình cũng có thể là áp dụng cho đám cưới ha. 8 bông hoa đồng tiền, 10 nhánh hoa ly dơn là một bó ly dơn á, 5 lá dừa, rồi dưới đây là 8 lá thiết mộc lan ha. Đó. Rồi thì chúc cả nhà sẽ thành công với lại cái bình hoa để bàn thờ với tông màu vàng và đỏ rất là rực rỡ này ha. Nếu cả nhà thích thì nhớ nhấn like, share, ủng hộ Yến nha. Hẹn gặp lại cả nhà trong những clip theo.